Phương pháp thứ 6 đó là quý anh chị và các bạn, chúng ta cần phải gọi là đắm mình trong những cái câu hỏi á. Khi mà đi lên tàu, lên xe thì lúc nào anh cũng mở app ra và anh ngồi anh làm liên tục những cái câu hỏi này, làm đến khi nào mà mình cảm thấy là nội mà mình chỉ cần đọc cái đáp án thôi là mình có thể biết đáp án nào đúng sai, và chưa kịp đọc câu hỏi là chúng ta đã biết đó là cái đáp án đó là đáp án gì rồi. Và khi mà đánh xong cái đáp án rồi nhìn lên câu hỏi thì chúng ta khẳng định lại một lần nữa là những gì mà mình đánh là đúng thôi. Tuần đầu tiên của khóa học là anh giống như là anh từ trên trời rơi xuống vậy đó. Tại vì vừa thi B1 xong, thì các bạn biết đó là cái B1 thật sự là nó khó, thì nó cũng không có đến nỗi là quá khó. Nhưng mà về cái mặt từ vựng á, thì cái khóa mà Orienteering course này là nó khó kinh khủng khiếp. Đối với những người mà đang học B2 hoặc là C1 rồi, họ nhìn cái khóa học này họ kêu cái gì, cái khóa này là phải cho C2 C1 học chứ B1 học làm gì nổi. Tại vì cái từ của nó, các bạn biết là từ về chính trị, về luật pháp, về lịch sử, những cái từ nó rất là dài và nó cực kỳ khó luôn. Rồi trước giờ B1 chưa bao giờ mà mình từng gặp những cái từ như thế này hết. Thì nếu mà những ai mà cảm thấy là chuẩn bị đuối rồi, chuẩn bị bơi rồi đó, thì anh khuyên thành thật đó là nên cố gắng về nhà dịch ra tiếng Việt để mà chúng ta lấy lại được cái sự tự tin khi mà học cái khóa này. Còn nếu những ai mà cảm thấy đó là mình có thể là hiểu được từ Đức sang Đức, thì anh cũng khuyên đó là chúng ta nên học những cái từ mới này bằng cách đó là lấy những cái từ tiếng Đức mà nó đơn giản hơn và nó dễ hiểu hơn để giải thích cho những cái từ khó kia. Ví dụ như các bạn Verfassung là Gazette nè, đó, ví dụ những cái từ như vậy thì chúng ta có thể tìm một cái gì đó để chúng ta giải thích cho nó một cách đơn giản dễ hiểu, hoặc là chúng ta có thể sử dụng cái từ điển Đức đó. Tại vì nó có một cái vấn đề rất là thực tế như vậy. Khi mà chúng ta đi học thì giáo viên không ai nói tiếng Việt mà cũng chẳng ai nói tiếng Anh, họ chỉ nói hoàn toàn 100% bằng tiếng Đức thôi. Bởi vậy nếu như mà khi mà chúng ta dịch những cái này ra tiếng Việt thì khi mà lên lớp, giáo viên họ nói một cái gì đó khác, chúng ta hoàn toàn không biết là họ đang nói về một cái gì hết á, thì các bạn sẽ cảm thấy mau bị đuối, mình sẽ bất mãn ghê gớm lắm. Cho nên khi mà các bạn giải thích nó bằng một cái từ nào đó đơn giản bằng tiếng Đức hơn chẳng hạn, thì lên cái giáo viên họ cũng sẽ giải thích như vậy, mà giáo viên họ cũng sẽ giải thích bằng những cái từ tiếng Đức đơn giản. Rồi ở nhà mình biết là cái này ông đang nói về cái Verfassung hoặc là cái Gesetz nè, tức là nói về những cái luật rồi này kia của nước Đức, thì chúng ta sẽ nắm được hết là đang nói về những cái như thế nào. Trong tuần đầu anh cũng bơi ghê gớm lắm, nhưng mà sau đó tuần thứ 2, tuần thứ 3 là bắt đầu anh vực dậy lại được bằng cái cách là mình tra bằng cái từ điển Đức để mà mình hiểu nó sâu sắc hơn. Chứ còn mà tiếng Việt cũng ok đó, đối với những cái Bundesrat, Bundestag thì ok, nhưng mà khi mà giải thích sâu hơn thì mình không biết là nó đang nói về cái vấn đề gì hết. Cho nên anh rất là thành thật khuyên mọi người là cố gắng sử dụng cái Đức càng nhiều càng tốt ha. Cái thứ 7 đó là những điểm cần lưu ý. Tức là khi mà chúng ta đi thi á, thì các bạn lưu ý đó là chúng ta sẽ đánh cái cross giống như thế này, chứ chúng ta không đánh tích lên như thế này nha mọi người. Tại vì cái đáp án nó cực kỳ là một cái ô vuông nó nhỏ xíu thôi, chúng ta đánh tích lên như vậy. Và sau khi mà đánh tích xong rồi, ví dụ như các bạn có một cái suy nghĩ thứ hai, này chắc không đúng quá, thì các bạn có thể là bôi đen cái ô đó đi. Rồi đang làm vậy đó, tự nhiên lại có một cái suy nghĩ tiếp, chà cái này chắc không đúng quá, cái câu lúc nãy mới là đúng rồi. Tức là cái câu mà các bạn vừa bôi đen lúc nãy thì các bạn có thể quay lại cái câu đó, và các bạn có thể là đánh một cái dấu chéo thật to ra khỏi cái ô vuông luôn, và chúng ta có thể lấy một cái vòng tròn vòng lại cái đó. Tức là cái câu đó là cái câu đúng mà mình sẽ chọn là đáp án cuối cùng. Rồi cái lưu ý thứ hai nữa là các anh chị và các bạn vui lòng tới ngày đi thi nhớ mang theo ID hoặc là hộ chiếu. Tại vì có một cái thực tế đó là cái ngày mà anh thi á,
thì giáo viên không có ai nhắc mình là mang theo cái giấy tờ tùy thân gì hết trơn á. Còn nếu ai không có thì chắc chắn là mình sẽ không được thi nha quý anh chị và các bạn. Tại vì nhiều khi giáo viên họ cũng bận quá, họ không có nhớ để họ nhắc mình, thì họ cũng nghĩ là mấy cái này mình phải tự biết á, nhưng mà thật ra không phải ai cũng tự biết đâu. Cho nên là quý anh chị và các bạn chúng ta lưu ý cái điểm này, nó tuy nhỏ nhưng mà cực kỳ quan trọng ha. Rồi cái tiếp theo nữa trong những cái lưu ý là cái khóa học này thì thông thường nó sẽ kéo dài trong vòng 1 tháng. Và đối với những ai mà tự chi trả học phí thì cái khóa anh học ở GFBM á, thì nó tầm khoảng 195 euro, và tùy theo trường nha mọi người. Có những trường thì có thể nó sẽ cao hơn, nhưng mà trường ở đây là anh thấy học phí như vậy là rất là thấp và phải chăng nhất rồi. Rồi cái lưu ý tiếp theo nữa đó, kỳ thi sẽ diễn ra vào cái tiếng cuối cùng của cái ngày học ngày hôm đó, tức là khoảng 60 phút á. Và cái lời khuyên của anh dành cho tất cả mọi người đó là khi mà chúng ta đi vô trong phòng thi thì mọi người cứ bình tĩnh đọc hết tất cả những cái câu mà mình được giao. Sau đó thì chúng ta sẽ cố gắng thật nhanh. Lần thứ nhất là chúng ta cố gắng làm thật nhanh hết sức có thể những cái câu mà mình chắc chắn 100%. Thì hình như là họ không có cho thi bằng bút chì đâu, mà chúng ta phải đánh bằng bút bi. Nhưng mà lúc đó như anh cũng có một cái bút chì, thì anh làm nháp, tức là tất cả những cái đáp án mà anh biết là anh đánh bút chì hết, đánh chéo bằng bút chì hết. Sau đó thì anh sẽ đọc lại một lần nữa, và nếu mà cảm thấy chắc chắn rồi thì anh sẽ lấy viết bi để mà anh gò lên những cái chỗ viết chì đó. Còn nếu những cái câu nào mà mình cảm thấy không chắc chắn thì các bạn có thể đánh một cái dấu tròn ở bên cạnh cái câu đó để có gì chúng ta quay lại, chúng ta suy nghĩ làm sau. Thì cái trường hợp của anh là anh có 33 câu, thì 32 câu là chỉ trong vòng 3 phút là anh đã làm xong hết rồi. Nhưng mà anh bị kẹt ở một câu cuối cùng, tức là cái câu này người ta hỏi đó là khi nào thì cái Bundesrepublik của Deutschland nó được thành lập, và họ cho là 4 đáp án. Đáp án thứ nhất là năm 1939, đáp án thứ hai năm 1945, đáp án thứ ba năm 1949, đáp án thứ tư năm 1951. Thì thật sự mà nói là lúc đó anh bấn loạn, cái kiểu giống như là mình đi thi cái mình cũng hồi hộp, chưa kể tối ngày hôm qua thì thức hơi khuya rồi này kia nữa. Thế là quên hết trơn, không nhớ được cái năm đó là năm nào hết, mặc dù trước đó là cũng học hành dữ dội lắm. Thế là bạn bè rồi ở trong lớp người ta làm bài 10-15 phút người ta đứng dậy đi ra hết trơn. Thật sự anh nói với lại các bạn, chứ đối với anh cái gì sĩ diện thì sĩ diện, nhưng mà đối với thi cử là anh không bao giờ sĩ diện. Ở bên chỗ trường người ta cho bao nhiêu giờ là anh xài hết bấy nhiêu giờ. Anh không bao giờ mà đi ra sớm hoặc là tỏ vẻ ta đây là trời ơi tôi làm xong hết rồi nha, tôi làm nhanh lắm rồi nha, đi ra rồi này kia. Không, anh không bao giờ có cái ý là show off hay là khoe khoang với lại mọi người là mình làm nhanh rồi này kia. Không có bao nhiêu thời gian. Anh khuyên các bạn đó là cứ tận dụng hết bấy nhiêu thời gian, không có gì phải ngại, phải xấu hổ gì ở đây hết á. Mặc dù lớp anh là bạn bè anh đi ra hết trơn, anh là người thứ nhì đi ra khỏi cái phòng đó đó, tức là chỉ hơn cái người cuối khoảng tầm 5 phút thôi. Thì cái thực tế đó là khi mà vô trong cái phòng thi á, mình hồi hộp lắm, mình có nhiều cái yếu tố nó tác động ghê lắm, cho nên đó là không có cái lý do gì mà chúng ta cứ phải là cố gắng làm nhanh nhanh đi ra. Tại vì khi các bạn làm nhanh đi ra xong rồi, mọi người ra cái thôi chết rồi, cái câu lúc nãy mình chọn sai, lẽ ra phải là chọn đáp án 1, lẽ ra chọn đáp án 2, tự nhiên mình lại chọn đáp án 3, đáp án 4 đó. Các bạn thấy không? Chắc chắn lúc nào cũng vậy, chúng ta sẽ có những cái hối tiếc, rồi nói trời ơi biết diễn hãy ngồi lâu hơn tí xíu rồi này kia. Bởi vậy cho nên là thà người ta không cho mình thời gian thì thôi, thà mà người ta đã cho rồi đó
anh sẽ phải ngồi cho tới hết cái thời gian đó luôn. Cho dù anh đã làm xong hết thì nữa anh vẫn ngồi. Tại vì khi mà chúng ta ngồi, chúng ta bình tĩnh lại, chúng ta đọc lại những cái đáp án của mình, ai biết đâu được có những cái lúc mà mình rối quá, mình đánh tầm bậy tầm bạ, tự nhiên đến cái khi mình đọc lại cái mình nhận ra được đó là mình mới vừa làm sai thì sao. Nó sẽ giúp ích rất là nhiều cho các anh chị và các bạn. Cho nên đừng có cái tội dạ gì mà đi ra khỏi phòng thi sớm hết á. Hôm đó là anh làm bài xong ra thì lật lại đáp án thì đúng là cái năm 1949 đó là cái đáp án đúng. Và theo cái phân tích của anh thì giống như vậy nè quý vị và các bạn, chúng ta có thể là tham khảo ha. Thì 4 đáp án lúc nãy anh có nói, ví dụ năm 1939 thì anh nhớ những gì mình đã từng học, đó là năm 1939 đến năm 1945 là chiến tranh thế giới lần thứ hai xảy ra, thì không thể nào mà cái Bundesrepublik nó được gegründet được. Anh loại suy một cái thứ hai năm 1945, năm 1945 đến năm 1949, cái giai đoạn đó người ta gọi là Kein Deutschland, tức là không có nước Đức. Tại vì trong giai đoạn đó thì nước Đức, hai miền Đông Tây là bị Xô Viết nè, bị Anh, bị Pháp, bị Mỹ là chia nhau xâu xé, thì cũng không thể nào mà có được cái vụ mà Bundesrepublik gegründet ha, loại suy. Và cái năm 1949 maybe anh cũng chưa có sure lắm, anh cứ để đó. Tiếp theo là năm 1951 thì những gì anh được học năm 1950 đến năm 1960, thời kỳ đó gọi là Wirtschaftswunder, tức là về kinh tế của Đức là có một cái sự phát triển kỳ tích luôn. Thì năm 1951 chắc chắn nó phải nằm trong cái giai đoạn là Wirtschaftswunder đó, thì không thể, thì nếu mà cái Bundesrepublik nó xảy ra năm 1951 thì nó quá gọi là sát so với lại cái thời điểm mà cái Wirtschaftswunder xảy ra. Chắn nó phải được hình thành trước đó, ít nhất phải là năm 1949, để mà nó còn ra những cái dự luật này dự luật kia, để sau đó là tới năm 1950 thì nó mới có thể là phát triển vượt bậc trong nền kinh tế được. Bởi vậy năm 1951 anh loại suy luôn, và chỉ còn có năm 1949 và anh quyết tâm luôn là mình chọn năm 1949, thì lúc đó anh mới tự tin và đi ra khỏi phòng thi. Thì đó, thật sự lúc mà ra khỏi phòng thi và kiểm tra lại, ôi năm 1949 là năm đúng, mà đó là hoàn toàn trước đó là anh cũng có học hiểu đó nha, nhưng mà khi mà vô mình quên hết trơn, cái tự nhiên đâm ra mình thành là học vẹt. Cho nên là những cái lưu ý như vậy thì anh muốn nhắc các anh chị và các bạn là chúng ta hãy luôn luôn bình tĩnh, và chúng ta hãy cứ tập phân tích. Khi mà học cũng vậy, trong quá trình học các anh chị và các bạn chúng ta cố gắng tập phân tích càng nhiều chừng nào càng tốt chừng đó. Tại vì chúng ta sẽ không biết ngày nào đó cái sự phân tích đó nó sẽ giúp ích cho chúng ta nhiều đến cái cỡ nào đâu. Và cái cuối cùng đó là về cái kết quả thi, thì thông thường sau khi thi xong thì ở bên trường họ sẽ báo cho các bạn đó là kết quả khi nào có. Thì giống như trường hợp của anh là họ sẽ báo là trong khoảng 4 tuần, tầm 1 tháng là sẽ có kết quả. Nhưng mà thực tế thì không, thực tế thì tới 7 tuần anh mới nhận được cái kết quả này. Và kết quả sẽ không phải là do trường các bạn học gửi về, mà sẽ là do bên BAM, bên cái văn phòng liên bang về nhập cư và người tị nạn á, họ sẽ gửi trực tiếp đến địa chỉ nhà của chúng ta. Họ sẽ gồm cái này, tức là cái kết quả thi của mình. Rồi ở đây họ sẽ gồm cái Certificate Orientierung Course ha. Và cái cuối cùng đó là họ sẽ gửi cho mình một cái bức thư, họ chúc mừng mình đó. Rồi video của anh đến đây cũng khá là dài rồi hy vọng đó là sẽ giúp được cho anh chị và các bạn trong tương lai khi mà chúng ta thi để nhập quốc tịch Đức. Thật sự ngày xưa anh không phải là con người thích về chính trị, về lịch sử rồi này kia đâu, nhưng mà không hiểu sao học cái khóa này xong cái anh đâm ra anh mê chính trị và mê lịch sử, mà cụ thể là của nước Đức. Anh cũng muốn nói đó là anh cảm thấy tự hào, tại vì nước Đức họ chỉ có 28 năm thôi, nhưng mà họ đã trở thành một cái cường quốc của châu Âu cũng như là trên toàn thế giới cho tới thời điểm này, về kinh tế lẫn công nghệ. Đó là một cái điều không phải đơn giản. Thì hy vọng qua cái khóa học này chúng ta sẽ ngày càng yêu nước Đức hơn.
Và dành cho những ai mà chưa từng đến nước Đức thì chúng ta sẽ có cách nhìn khác về nước Đức và cũng như con người của nước Đức.